game bị lỗi chức năng phân tháo và chức năng tháo tháo băng sức. Ví dụ băng sức này đây, bấm vô băng sức cuối cùng, băng sức này là băng sức của cấp 30 này. Mình bấm vô tháo. Ở đây nó chỉ cho mình tháo tới băng sức cấp 25 thôi, là băng sức vàng, là băng sức này, băng sức màu vàng thôi. Còn mình muốn tháo cái băng sức này nè, băng sức cuối này của mình nè. Mình tháo ở đây thì không có chức năng, nó không có hiển thị lên đây, nó cũng không có chức năng tháo, nó không có chức năng để tách cái băng sức này ra. Là nó chỉ cho tắt cái băng sức từ bậc 0 đến bậc 4 này thôi, còn băng sức này nó không cho tắt. Giờ mình muốn tắt băng sức này ra để mình nâng lên cái băng sức khác thì không được.